Chào các bạn, để tiếp nối với module Google ADS thì video ngày hôm nay để trả lời cho các bạn cái câu hỏi là làm thế nào để thiết lập ra được một chiến dịch chạy quảng cáo Google ADS, làm thế nào để tối ưu được mẫu quảng cáo Google đạt được cái điểm chất lượng cao nhất. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn, và các bạn xem hết video các bạn sẽ tự thiết lập cho mình một cái chiến dịch chạy quảng cáo hiệu quả nhất trên Google. Các bạn cùng theo dõi nhé. Mọi người có nhìn đến màn hình của mình không ạ? Ở đây thì mình sẽ chia sẻ với mọi người. Và tiếp theo là các bạn phải có cái tài khoản Google MCC để chạy được quảng cáo. Và trước khi đến với này quảng cáo Google ADS thì bắt buộc chúng ta phải có cái tài khoản quảng cáo Google ADS. Thì các bước thiết lập một cái tài khoản quảng cáo nó rất đơn giản. Đấy. Mình cũng có các cái video hướng dẫn, hoặc các bạn lên YouTube các bạn làm theo, bởi cách thiết lập đấy nó cực kỳ đơn giản. Thì bây giờ cái thời lượng video này chủ yếu chúng ta bàn về các cái kỹ thuật để thiết lập các cái chiến dịch quảng cáo ở bên trong, nó quan trọng hơn rất là nhiều. Còn những cái kia nó dễ thì các bạn sẽ tự thiết lập tài khoản nhé. Và mình cũng chia sẻ thêm cho các bạn quảng cáo Google là cái gì. Thì ở trong này cũng có anh em đã chạy quảng cáo rồi, và cũng có anh em chưa chạy quảng cáo. Thì đây mình sẽ chia sẻ, và để cho những người chưa biết sẽ cùng có thể là theo kịp về các cái kiến thức ở trong này. Ví dụ bây giờ mình vào một cái trình duyệt, mình gõ cái từ khóa là điện thoại iPhone 13 Pro Max. Đấy, giả sử mình là một khách hàng, mình tìm kiếm mình mua cái điện thoại iPhone 13, thì đây là kết quả của Google Shopping ở trên cao nhất này. Thứ hai là kết quả của Google tìm kiếm phổ biến nhất, thông thường phổ biến nhất. Đấy, đây là các cái. Thì chúng ta nhìn vào đây thì chúng ta biết được quảng cáo nào hấp dẫn hơn. Thì quảng cáo Google Shopping hiện nay nó đang đứng đầu trên cùng quảng cáo, còn dưới đây là quảng cáo của tìm kiếm. Thì trong hai cái mẫu quảng cáo này các bạn nhìn này, quảng cáo Google Shopping nó rất là hấp dẫn, vì khách hàng đi tìm iPhone 13 đấy, Pro Max rất trùng với lại các ý tìm kiếm của khách hàng. Đây mình tìm một cái khác đi. Đây ta tìm cái laptop Dell Core i7. Thì trên cùng này nó cũng là cái quảng cáo của Google Shopping. Và dưới này tại sao nó lại có thứ hai, thứ ba, thứ 4. Thế thì đây nó do về các cách tối ưu quảng cáo. Ví dụ ông này chẳng hạn, tại sao ông ấy nằm ở dưới cùng này? Ông ấy cũng là cái Dell nhưng mà nó là cái hãng khác. Đấy, cho nên là nó chưa tối ưu được các cái từ khóa. Nếu như chúng ta không học thì chúng ta sẽ sai như thế này. Cũng được hiển thị nhá, cũng được hiển thị nhá. Nếu ta nhấp vào cái quảng cáo này thì nó sẽ đắt hơn. Nó sẽ đắt hơn các cái quảng cáo tối ưu ở phía trên này. Cho nên là người ta sẽ dùng hai cái cơ chế hiển thị. Một là điểm chất lượng của quảng cáo, và thứ hai là số tiền để trả cho quảng cáo. Và đây là ví dụ, ở đây là hai ông này là sẽ thấp hơn cái ông trên đầu này. Anh em đã hiểu về các cơ chế của quảng cáo Google rồi đúng không? Thì đây là một trong các cái hiển thị của quảng cáo. Đấy, các bạn xem vào các bạn biết. Một số người hỏi là cái quảng cáo ở dưới này là ít tiền đúng không? Nhưng không phải đâu. Có thể cái ông dưới này còn phải trả nhiều tiền hơn đấy, hơn cái ông trên này đấy. Nhưng mà tại vì có thể là do cách tối ưu quảng cáo để cho Google nó xếp hạng cái điểm chất lượng của nó, quan trọng điểm chất lượng. Đấy, ông này có thể là điểm chất lượng của ông cao, cho nên là ông sẽ nằm ở vị trí trên cùng. Thì sau đây mình sẽ vào cái phần cụ thể để các bạn xem và các bạn có thể làm được luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu xem trên màn hình. Thì đầu tiên khi làm bất cứ một việc gì thì chúng ta cũng phải biết được mục tiêu của chúng ta như thế nào. Mục tiêu chúng ta càng cao thì cái việc của chúng ta hành động cũng sẽ tương ứng với cái cao đó. Còn nếu mục tiêu của chúng ta thấp thì những gì chúng ta làm nó cũng chỉ là hời hợt, và nó nằm trong cái việc cầm chừng, và điều đó thì không tối ưu. Bây giờ thế này, chúng ta nhìn vào một bức tranh tổng quan của quảng cáo Google nhé. Cái mục tiêu cuối cùng của chúng ta để chạy quảng cáo Google là gì ạ? Đó là lợi nhuận. Đó. Chắc chắn là nó là lợi nhuận rồi. Không bao giờ chúng ta chạy quảng cáo để cho nó vui, để cho nó có, hay là để quảng cáo cho nên top. Nó không phải như vậy. Hay là quảng cáo để cho có nhiều click, hay là để tiếp cận đến mọi người. Không phải như vậy. Chúng ta chạy quảng cáo là để có lợi nhuận. Đấy, cái này là cái phần quan trọng.
Có nghĩa là lợi nhuận bỏ ra 1 đồng thì nó phải bỏ ra đồng 1, cái mốt này nó là lợi nhuận. Thì để có lợi nhuận này thì bắt buộc phải có doanh thu. Để doanh thu thì chúng ta phải có những chuyển đổi, những cuộc gọi, chat, lượt mua đấy, hay là những lượt nhấp có chất lượng, thì đó là những chuyển đổi hoặc là những hành động của khách hàng có giá trị mà liên quan đến doanh thu, có ảnh hưởng đến doanh thu, thì đó gọi là những lượt chuyển đổi. Hiểu rõ những khái niệm này để chúng ta chạy quảng cáo Facebook hay là chạy quảng cáo gì thì cũng nhắc đến khái niệm chuyển đổi thôi. Chúng ta phải nhớ là chuyển đổi là những hành động có giá trị của khách hàng. Tiếp theo đối với Google thì để có chuyển đổi trên website thì chúng ta cần phải có lượt nhấp vào quảng cáo đó để khách hàng đi vào website, rồi có những hành động trên website, có lượt chuyển đổi trên website. Đấy. Và để có nhiều lượt nhấp thì phải làm gì ạ? Thì phải có cái lượt hiển thị quảng cáo trên kết quả tìm kiếm, và đặc biệt phải hiển thị ở top cao. Ví dụ càng ở top cao thì khả năng được bấm vào, được nhấp vào càng cao. Còn hiển thị ở dưới thấp thì chúng ta sẽ không nhận được nhiều click, mặc dù kể cả chúng ta có trả nhiều tiền hơn để chúng ta được hiển thị thì cũng không được nhấp vào nhiều. Do vậy chúng ta sẽ bị tốn tiền hơn. Nếu bị nhấp chúng ta sẽ lại tốn tiền hơn. Và trước đó thì chúng ta cũng cần phải hiểu là chúng ta phải chạy quảng cáo có lên top, có hiển thị với những người mà không phải là khách hàng tiềm năng, thì chúng ta cũng chẳng có được cái kết quả như chúng ta mong muốn đâu. Cho nên chúng ta cần phải xác định được khách hàng mục tiêu của chúng ta trên Google là ai. Thì chúng ta phải nhớ rằng bán một sản phẩm gì thì chúng ta sẽ có các cái khách hàng mục tiêu của sản phẩm đó. Ví dụ chúng ta bán cái điện thoại iPhone đi, có cái khách hàng mục tiêu để mua cái sản phẩm iPhone. Bây giờ chúng ta sản xuất ra một cái ô tô thì chúng ta cũng phải biết là cái ô tô sản xuất ra để phục vụ đối tượng nào. Cho nên sản phẩm chúng ta cũng phải như thế, và chúng ta chạy quảng cáo chúng ta cũng phải biết được nhắm đến đúng các cái đối tượng khách hàng mà chúng ta muốn tiếp cận, và khả năng họ rất là muốn sở hữu cái sản phẩm dịch vụ của chúng ta, thì chúng ta chạy quảng cáo như vậy với thành công. Và như vậy ở đây có 1, 2, 3, 4, 5, 6 bước. 6 bước này, cái bước mà lợi nhuận thì chúng ta phải đặt mục tiêu lợi nhuận. Sau đó chúng ta đặt mục tiêu doanh thu. Đấy. Sau đó chúng ta đặt mục tiêu về tỷ lệ chuyển đổi này. Đấy. Và đặt mục tiêu về lớn nhấp. Tiếp theo là chúng ta sẽ đặt mục tiêu về hiển thị quảng cáo. Và đặc biệt là chúng ta phải biết khách hàng mục tiêu của chúng ta là ai. Và chúng ta nên nhớ rằng là cái ngân sách của chúng ta, hoặc là chúng ta chạy thuê cho một công ty nào đó, hoặc chúng ta là người nhân viên chạy quảng cáo cho một doanh nghiệp, thì chúng ta luôn luôn phải đặt ra các chỉ tiêu trong đầu ra là tất cả các ngân sách của chúng ta là đều có hạn. Cho bởi vậy chúng ta phải biết thiết lập một cái chiến dịch chạy quảng cáo làm sao hiệu quả nhất để tiếp đến khách hàng của chúng ta nhất, chứ không phải là ai chúng ta cũng phân phát cái quảng cáo đến cho những người không có nhu cầu. Đấy, chúng ta phải rất là hiểu về cái nguyên lý ở chỗ này để chúng ta cùng làm việc. Thì đây là một cái bức tranh tổng quan về quảng cáo Google. Các bạn phải nắm rõ được 6 cái bước, 6 cái mục tiêu của chúng ta trước khi chúng ta chạy quảng cáo. Và nếu như chúng ta mà nắm được và chúng ta hiểu rõ được 6 cái mục tiêu này thì chúng ta sẽ rất là chắc chắn trong vấn đề chạy quảng cáo Google. Và bây giờ chúng ta sẽ học cái cách để xác định khách hàng mục tiêu trên Google là ai. Đấy, cái bước này là cái bước khởi đầu mà cũng là các cái phần quan trọng. Thì video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cái cách xác định khách hàng mục tiêu mà tối ưu nhất. Đầu tiên mình sẽ mặc định là các bạn đều có tài khoản quảng cáo Google rồi nhé. Mặc định là tất cả mọi người ở đây chúng ta đều có tài khoản quảng cáo rồi. Thì mình sẽ bắt đầu là share màn hình vào cái phần quảng cáo để các bạn hiểu rõ nhé. Thì bước đầu các bạn có thể là vào cái Google Ads và các bạn vào cái giao diện như thế này. Nếu các bạn chưa có tài khoản, các bạn ấn đăng ký, các bạn nhập Gmail ở đây. Rồi là đơn giản là nó sẽ ra được cái giao diện như thế này. Ví dụ cái giao diện này là mình đã đăng ký rồi. Đấy, thế thì các bạn chỉ cần ấn vào đăng nhập là nó sẽ vào bên trong. Đấy, sau khi vào bên trong thì cái giao diện của quảng cáo mình đã đăng ký rồi thì nó sẽ như của mình đây. Và trong số các bạn ai đã có các cái giao diện giống như này rồi ạ,
Đây là một cái giao diện mới nhất của Google. Và thực ra ở ngoài kia ấy, thì các bạn biết rằng thì có rất nhiều người ta biết các cái vấn đề chạy quảng cáo này, nhưng người ta giấu để người ta tự làm, người ta giấu để người ta tự đi người ta dạy cho các bạn, dạy cho người khác để người ta kiếm tiền, hoặc là giấu miếng để chạy thuê, giấu miếng để đào tạo. Thì mình không có giấu cái điều gì cả. Tất cả các cái vấn đề trong này mình đã đúc kết được và mình chia sẻ hết cho các bạn để các bạn hiểu được và tự các bạn có thể chạy quảng cáo được. Và bây giờ chúng ta bắt đầu. Thì có hai cách để bắt đầu trước khi chúng ta tạo một chiến dịch quảng cáo. Thì đây mình sẽ bắt đầu bằng cách cũ cho các bạn thấy. Thì mọi người cứ vào cái giao diện này thì các bạn sẽ vào cái chiến dịch mới. Và mình nói lại các bạn là mình nói cách cũ này thôi. Còn mình hôm nay mình sẽ chia sẻ đặc biệt tới các bạn là một cái cách quảng cáo mới. Còn mình cứ đi cái cách cũ này để cho các bạn hiểu là cái cách cũ nó làm như thế nào. Thì đầu tiên nó vào cái giao diện này. Thì ví dụ như các bạn thường là các bạn sẽ chọn cái vấn đề gọi là lưu lượng truy cập trang web. Đấy, đây là cách thông thường. Và cách này thì mình cũng đã dùng nhiều năm rồi. Thì bây giờ mình phát hiện được cách khác tốt hơn mà nó phù hợp với tư duy chúng ta. Đó là phù hợp với lại các cái tư duy của cái sơ đồ này. Thì bây giờ chúng ta không làm cách này nữa mà chúng ta làm cách khác. Thì bây giờ chúng ta quay lại giao diện và chúng ta bấm vào cái phần công cụ và cài đặt, và chúng ta sẽ bấm vào cái công cụ lập kế hoạch từ khóa. Thì đây là một trong các cái công cụ nghiên cứu được đối tượng khách hàng chúng ta, họ đang tìm chúng ta như thế nào. Thì khi biết được họ đang tìm kiếm chúng ta như thế nào thì chúng ta sẽ vây họ. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào cái mục khám phá từ khóa mới. Giả sử ở đây chúng ta chưa biết chúng ta tìm cái từ khóa nào trong này. Giả sử bây giờ tôi sẽ tìm về cái từ khóa về rèm cửa đây. Rèm cửa sổ. Rèm cửa chống nắng. Đấy, giả sử mình đưa vào bằng này từ khóa và mình nhận kết quả. Thế ở đây các bạn nhìn thấy là cái biểu đồ kết quả là nó đang tăng lên. Ví dụ cái rèm cửa đây nó đang tăng lên đây. Đây, cái số lượng tìm kiếm này là 40.000. Đó, một số cái đi ngang và một số cái rèm cửa cuốn này là tăng này. Hoặc là màn cửa ở đây, cái từ khóa này nó không đúng với lại cái rèm cửa. Đấy, ta chỉ áp vào các cái từ khóa rèm cửa thôi. Và đây là một cách để các bạn tìm kiếm từ khóa. Và chúng ta lại quay lại nhé, chúng ta lại tìm bằng một cách khác. Đấy, ví dụ chúng ta lại vào trang và chúng ta bắt đầu bằng một trang web. Thì chúng ta sẽ lấy một cái website bết vào đây để tự Google nó sẽ gợi ý cho chúng ta các cái từ khóa. Đây, giả sử ta lấy cái trang web này và ta bết sang, và Google nó hỏi là tức là sử dụng toàn bộ trang web hay là chỉ sử dụng cái trang chủ này thôi. Thì ở đây tôi sẽ sử dụng toàn bộ trang web, tôi bấm vào đây. Còn các bạn nếu muốn sử dụng một trang duy nhất, trang bất kỳ thì các bạn bấm vào đây. Nhưng đây tôi sẽ sử dụng toàn bộ trang web. Và sau đó là cái phần này nó cũng chưa ảnh hưởng gì đến tiền bạc của chúng ta, nên chúng ta cứ bấm thoải mái, bởi vì chúng ta chưa có cái gì để tạo lập trong là cái này cả. Các cái bước này chúng ta đang đi tìm từ khóa mà. Sau khi chúng ta vào đây thì nó sẽ có rất nhiều bảng thiết kế web này, làm web giá rẻ này. Đấy, các cái từ khóa rất là chung chung. Và chúng ta cần phải lọc các cái từ khóa này ra. Thì ở đây chúng ta có rất nhiều ý tưởng từ khóa này. Có nhiều trong này, nó có nhiều từ khóa nó không liên quan đến chúng ta, thì tùy các bạn dùng cách này cũng được hoặc là cách nào cũng được. Thì ở đây thì mình sẽ dùng cái cách gọi là nghiên cứu đúng các cái từ khóa của chúng ta cần. Thì chúng ta sẽ vào các cái từ khóa mà chúng ta cần định. Thiết kế website, thiết kế web theo yêu cầu, thiết kế web giá rẻ, dịch vụ thiết kế website. Đó, ta tìm bằng này từ và ta nhận kết quả. Thì hiện nay là cái xu hướng nó đang đi ngang. Thì ở trong đây nó có nhiều các từ khóa nó không liên quan. Thì chúng ta phải lọc nó đi. Đấy, giả sử
Bây giờ chúng ta vào cái thêm một đọc này, chúng ta đọc cái từ khóa. Thì bây giờ nó có nhiều thứ ra này, thì mình sẽ chọn các cái từ khóa mình để cái mức ở đây là chứa nhá. Ví dụ không chứa là trong cái trường hợp loại trừ thì chúng ta mới chọn được không chứa. Còn bây giờ là ta chọn chứa và đối sánh văn bản nhá. Đó. Thì chúng ta sẽ áp dụng, thì nó sẽ lọc hết các cái từ khóa đối sánh văn bản cho chúng ta đây. Đấy. Thì bây giờ chúng ta muốn chạy quảng cáo cho những cái từ khóa này thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Chúng ta cũng nhìn qua một chút. Thì chúng ta nhìn này, cái nào nó thấp, ví dụ như tạo website miễn phí này, nó rất là thấp, số lượng tìm kiếm rất là thấp. Ví dụ là tạo website miễn phí này, rồi là thiết kế web bán hàng này, nó cũng rất là cao này. Và cái số tiền chi cho quảng cáo như thế nào, mức độ cạnh tranh như thế nào, mà trong này chúng ta biết hết. Ví dụ mình muốn đọc thêm thì mình lại bấm vào đây, số lượt tìm kiếm trung bình hàng tháng. Ta tìm kiếm ở đây là khoảng 1000, thì ta sẽ sử dụng các cái công cụ đọc thêm. Thì ở trong đây nó có 10 cái từ khóa, mình cảm thấy nó ok, mà cái lượt tìm kiếm của nó là cái thấp nhất là 1000. Đấy, bởi vì ta đưa ra cái mức số lần tìm kiếm trên một tháng, hàng tháng là lớn hơn hoặc bằng 1000. Thì đây có một cái từ khóa thấp nhất. Nhưng mà cái lượt tìm kiếm xu thế của cái tháng 10 vừa rồi nó cũng có xu thế tăng. Đây nó là lên tới 1600. Và tới đây chúng ta sẽ thiết lập một cái kế hoạch quảng cáo và cái chiến lược quảng cáo như thế nào với các cái từ khóa liên quan đến thiết kế website, rồi các nhóm quảng cáo khác thì chúng ta sẽ làm tương tự. Và đến đây chúng ta cảm thấy 10 cái từ khóa này nó ok rồi, thì chúng ta sẽ chọn hết 10 cái từ khóa này và chúng ta bấm vào lập kế hoạch. Ví dụ chúng ta có cái chiến dịch hiện tại rồi thì chúng ta bấm vào thêm cái chiến dịch hiện tại. Hoặc nếu chúng ta đây là chúng ta lập một cái chiến dịch mới tinh thì chúng ta bấm vào lập kế hoạch. Và chúng ta sang cái nhóm quảng cáo mới thì chúng ta bấm vào đây. Và chúng ta lấy đúng cái từ khóa mà chúng ta cần làm ấy, cần chạy quảng cáo ấy, chúng ta dán vào đây. Và chúng ta bấm nút là tạo. Chúng ta lưu ý này, ở đây có 3 cái đối sánh, nó sẽ mặc định cho chúng ta là khớp mở rộng. Đấy, cho nên là chúng ta sơ sẩy một cái là chúng ta chọn khớp mở rộng ngay. Là các bạn biết rồi đấy. Là ví dụ như là cái đối sánh từ khóa này. Thì mình ôn lại các cái kiến thức cũ một chút cho các bạn. Tức là đối sánh từ khóa là gì? Tức là mỗi loại đối sánh chỉ định bằng một biểu tượng đặc biệt sẽ kích hoạt quảng cáo của bạn cho tìm kiếm của khách hàng theo những các cách khác nhau. Tức là mình ôn lại cái kiến thức cũ cho các bạn một chút. Tức là cái đối sánh từ khóa là gì? Tức là mỗi loại đối sánh chỉ định bằng một biểu tượng đặc biệt sẽ kích hoạt quảng cáo của bạn hiển thị cho tìm kiếm của khách hàng theo những các cách sau. Ví dụ đối sánh chính xác thì nó sẽ có cái ngoặc vuông ở trước này, và đối sánh cụm từ thì nó có cái nháy kép, và đối sánh rộng thì nó chỉ là một cái từ khóa tự do như thế này. Đối sánh rộng có điều kiện thì nó cộng trước từ khóa, và đối sánh phủ định thì nó có dấu trừ trước từ khóa. Thế thì có nghĩa là như thế nào? Tức là nếu mà đối sánh chính xác ấy, thì khách hàng gõ đúng cái từ khóa thiết kế web thì quảng cáo của bạn mới xuất hiện. Đó. Và gõ sai cái nhóm từ, ví dụ như là giá thiết kế web thì quảng cáo không xuất hiện, và thiết kế web giá rẻ thì quảng cáo cũng không xuất hiện. Đấy là cái đối sánh chính xác nhé. Còn đối sánh cụm từ thì nó có cái nháy kép đằng trước này, thiết kế web này, thì khi khách hàng gõ có chứa cụm từ theo đúng thứ tự và phần mở rộng, quảng cáo của bạn sẽ xuất hiện. Có nghĩa như nào ạ? Ví dụ như cái cụm từ thiết kế web này đằng sau nó mở rộng ra là giá rẻ thì quảng cáo bạn xuất hiện nhé. Hoặc là người ta gõ cái từ khóa là thiết kế giá rẻ web thì đây nó vẫn theo đúng thứ tự của cụm từ nhé, thì cái quảng cáo của bạn vẫn có thể xuất hiện nhé. Hoặc là dịch vụ thiết kế web, đây nó vẫn có cái cụm từ, vẫn có cái cụm từ đây thì nó vẫn xuất hiện. Và nếu khách hàng người ta gõ là web thiết kế nhưng đây nó không đúng theo cụm từ thì như cái từ khóa này là nó không xuất hiện. Như từ khóa này không xuất hiện nhé. Còn cái đối sánh mở rộng là gì?
đối sánh mở rộng là ví dụ như là thiết kế web. Đấy, khách hàng gõ từ khóa có chứa bất kỳ từ khóa nào trong cụm từ khóa của bạn thì quảng cáo bạn sẽ có thể xuất hiện. Ví dụ người ta gõ từ thiết bị điện, quảng cáo bạn có thể xuất hiện bởi vì trong này nó có chữ thiết. Hoặc là người ta gõ cái từ khóa lập kế hoạch thì trong này nó có chữ kế là vẫn có thể xuất hiện. Đấy. Và tương tự như vậy thì đương nhiên là cái từ khóa thiết kế web giá rẻ nó xuất hiện rồi, thiết kế giá rẻ nó cũng xuất hiện. Đấy. Và đồng thời trang web đẹp nó cũng xuất hiện. Và cái này nó rất là nguy hiểm nhá, khi các bạn cứ dùng các cái từ khóa đối sánh mở rộng này, các bạn cần phải lưu ý. Tức là nó rất là nguy hiểm ở cái chỗ là bây giờ tôi đang chạy cái dịch vụ thiết kế web. Đấy, nhưng một khách hàng người ta gõ từ khóa là kế hoạch hóa gia đình thì cái này quảng cáo của bạn có khả năng xuất hiện nhé. Cái này nó rất nguy hiểm, cái là cái từ khóa nó không liên quan nhé. Tức là cái mức độ tìm kiếm người ta không liên quan nhưng quảng cáo của bạn vẫn xuất hiện. Đấy, cái này là nó nhiều khi nó mất tiền oan ở chỗ này. Đấy, cho nên đặc biệt các bạn phải lưu ý là các bạn không được dùng, khi các bạn biết tới chương trình này rồi thì các bạn đặc biệt không được dùng đối sánh mở rộng để chạy quảng cáo. Đấy, cái này nó là một trong các cái đốt tiền của bạn nhé. Đốt tiền của bạn. Vậy là các bạn đã hiểu được cách chọn khớp mở rộng hay khớp cụm từ hay khớp chính xác rồi gì. Thì ở đây là mặc định của Google, người ta sẽ để nguyên cái khớp mở rộng. Bởi vì sao? Google luôn luôn muốn cho khách hàng người ta tìm ở cái khớp mở rộng. Nhưng mà đấy là Google muốn, còn mình thì mình chạy phải khớp cụm từ, phải đúng mục tiêu. Thì ở đây ta sẽ chọn khớp cụm từ và ta nhấp vào thêm các từ khóa mới. Đó, thì tới đây là chúng ta đã hoàn thành được các cái từ khóa. Đấy, các bạn thấy nhanh không? Đấy, tạo ra một cái ý tưởng rất là nhanh. Tới đây các bạn hiểu không ạ? Sau khi mà đi được đến đây rồi ấy, thì các bạn sẽ bấm vào cái dấu X đây. Thì vào đến đây thì các bạn đã có các cái kế hoạch đã new. Đây new, ví dụ new ngày hôm nay là đã new ở đây. Thì ta sẽ bấm vào các cái kế hoạch đã new đây. Thì ở đây nó có các cái từ khóa mà chúng ta đã vừa tạo xong đây. Và đến đây chúng ta sẽ bấm vào tạo chiến dịch. Thì chiến dịch ở đây chúng ta sẽ đặt tên chiến dịch. Ví dụ tôi muốn chạy cái từ khóa này ở riêng tỉnh Nam Định thì tôi sẽ đánh chữ Nam Định vào đây. Đấy, đây là tên chiến dịch. Đây là tự mình sẽ hiểu được cái tên chiến dịch. Đây tôi ghi là Nam Định. Còn cái tên chiến dịch này về sau thì chúng ta sẽ sửa được. Còn ngân sách hàng ngày thì chúng ta sẽ chọn ở cái mức nào đó để mà đổ để cho từ khóa của chúng ta chạy. Giả sử ở đây này, từ khóa ở đây thấp nhất là 47.000 hoặc là trung bình là 40.000. Thì 10 click một ngày thì ta sẽ nạp ở đây khoảng 400.000. Bởi vì cái thiết kế web này nó hiện nay cái độ cạnh tranh nó rất là cao. Thì ta nhân 10 lần lên thì ta cho vào đây. Thì giả sử đây tôi để 400.000. Đây tôi đặt vào đây 400.000 và tôi bấm lưu. Và bây giờ nó dự kiến cho ta với ngân sách hàng ngày là 400.000. Thì CPC trung bình sẽ là 6.300. 6.300 nhé. CPC trung bình là 6.300 nhé. Và CTR là 4,4%. Nếu mà chạy tối đa hoan lần nhấp và thời gian là bắt đầu từ ngày này thì lượt nhấp là 2.000, lượt hiển thị là 45.000. Và tất cả những các cái con số này nó cũng chỉ mang tính tham khảo thôi nhé, cho nên là các bạn cũng không quan trọng vấn đề này lắm. Thì bây giờ chúng ta bấm vào xem chiến dịch. Chúng ta đến phần này rồi thì đây các bạn nhìn này, chiến dịch chưa hoàn tất này, thiếu quảng cáo này. Đấy, quảng cáo đang được xem xét này. Thế thì chúng ta đến phần này rồi, chúng ta chưa có một quảng cáo nào, không sao, chúng ta bắt đầu tạo quảng cáo đây. Đây ta bấm vào đây thì nó chưa có cái nhóm quảng cáo nào trong này cả. Thế thì bây giờ ta sẽ cài đặt chiến dịch cho nó. Thì chúng ta sẽ phải cài đặt trước nhá. Thì bây giờ chúng ta sẽ cài đặt lên này. Ta sẽ bấm vào cái cài đặt ở đây. Tên chiến dịch của chúng ta vẫn tạm để chữ Nam Định nhá, ta để nguyên, chưa động đến. Trạng thái chiến dịch là chúng ta bật hoặc tạm dừng, chúng ta không sao hết nhá. Đấy, giả sử chúng ta nhấp vào tạm dừng đi. Mục tiêu
thì không mục tiêu là cần chọn. Đấy. Mạng tìm kiếm Google chúng ta cũng để chống ô này. Mà nếu như chúng ta làm cái cách lúc đầu ấy, lý do tại sao mà mình hướng dẫn các bạn làm theo cách này. Đấy. Thì lúc đầu Google nó sẽ tự kích vào hai cái ô mạng hiển thị, tức là chúng ta không được động vào hai cái mục này. Đấy. Bởi vì giả sử chúng ta bật mặt tìm kiếm hay là như thế nào đó, đây là cách làm cũ, thì chúng ta không nên nhấp vào hai cái mục này. Đấy. Chúng ta không cần phải bấm vào đây. Đấy, các bạn lưu ý nhé. Đây nó mặc định cho mình vào cái vị trí này. Ví dụ đây nó mặc định cho mình là chạy cả Việt Nam. Nhưng mà chúng ta không chạy cả Việt Nam, mà chúng ta nhắm đến một vị trí nhất định nào đó. Chúng ta không chạy toàn Việt Nam. Thì ở đây chúng ta sẽ chọn một vị trí khác. Tức là chúng ta chia nhỏ ra để trị. Đấy, bởi vì bây giờ cái mức độ cạnh tranh nó rất là cao, cho nên là chúng ta chỉ chạy ở một cái vị trí nhất định thôi. Ở đây tôi sẽ chạy ở Nam Định, tỉnh Nam Định. Tôi chạy toàn tỉnh Nam Định. Đây các bạn để ý này, đến mục tiêu thì Google nó tự tích vào đây cho mình. Tức là sự hiện diện mối quan tâm những người đang ở thường xuyên, hoặc những người đã thể hiện sự quan tâm đến các vị trí mà bạn nhắm mục tiêu. Đây là Google nó mà khuyến cáo mình là nên dùng. Nhưng đa số các cái trường hợp là chúng ta sẽ dùng cái chỗ mà quảng cáo này chỉ kích hoạt những người đang ở hoặc thường xuyên mà bạn nhắm mục tiêu. Thì tức là sự hiện diện những người đang ở hoặc thường xuyên ở các vị trí mà bạn nhắm mục tiêu. Ví dụ chúng ta đang bán sản phẩm ở Nam Định mà mục tiêu chúng ta nhắm ở Mục Định, cho nên chúng ta phải chọn ở đây nhé. Chúng ta phải chọn cái ở giữa này. Còn trong cái trường hợp ấy mà chúng ta cũng bán các sản phẩm ở cái nơi khác thì chúng ta sẽ chọn ở cái mục này. Thì trong cái trường hợp này là chúng ta sẽ chọn cái ở giữa này, để cái quảng cáo chúng ta sẽ hiển thị tới những người quan tâm nhất, để chúng ta sẽ set up quảng cáo cho chúng ta ở cái khu vực Nam Định. Tránh cái trường hợp là một ông ấy ở một cái tỉnh khác hoặc ở một nơi khác công gõ vẫn ra. Thì đây là để mình tối ưu cái quảng cáo hiển thị của chúng ta, thì chúng ta sẽ chọn ở cái sự hiện diện này. Còn cái phần loại trừ này thì tại vì trên này chúng ta đã nhắm đến mục tiêu rồi, thì bây giờ ở dưới này chúng ta có chọn cái gì nữa nó đều không tác dụng, cho nên chỗ phần loại trừ này chúng ta không quan tâm. Còn ở phần tìm kiếm nâng cao này thì ở đây ở cái khu vực tìm kiếm nâng cao này mình đang là chạy toàn tỉnh Nam Định. Đây là mình đang chạy ở toàn tỉnh Nam Định nhé. Giả sử mình có muốn chạy thêm ở một vị trí khác nữa thì nó sẽ có địa điểm này, bán kính này, thì mình sẽ thêm các cái vị trí để mình chạy tiếp tục vào đây. Giả sử ở đây mình chạy thêm cái tỉnh Ninh Bình. Ở đây ví dụ người ta thêm là Ninh Bình. Đấy, ví dụ như là thêm Ninh Bình vào đây. Đấy, nó mở rộng ra. Đấy. Hoặc có một cách khác là cách khác theo bán kính. Đấy. Bởi vì theo cái chạy theo tỉnh này thì mình không bao giờ mình chạy, đa số mình chỉ chạy một tỉnh thôi, chứ mình không bao giờ mình gộp hai tỉnh vào một. Còn cái bán kính thì mình muốn nhắm đến một cái bán kính nào đó, tức là mình nhắm chạy đến một cái bán kính nhất định, tức là mình nhắm đến ở trung tâm thành phố Hà Nội chẳng hạn. Đấy. Và cái bán kính nó là 20 km. Ví dụ ở đây mình để km. Đấy. Thì mình nhắm tới cái đối tượng khách hàng nằm trong khu vực cái bán kính của mình đây nhất định, thì mình sẽ nhắm đến ở đây. Trong trường hợp đó thì chúng ta chạy theo bán kính thì chúng ta lấy đó làm mục tiêu hoặc lấy đó làm loại trừ. Ví dụ như là chúng ta có một cái nhà hàng ở Hà Nội chẳng hạn, tức là muốn chạy cho khách hàng ở cái khu vực bán kính 5 cây, hoặc quán cà phê là chỉ chạy 5 cây thôi hoặc 10 cây đổ lại thôi, thì nhiều khách hàng người ta đi uống cà phê ở trong khu vực đấy là cùng. Còn nếu chúng ta chạy được cả Hà Nội thì có phải là chúng ta tiếp cận rất là nhiều người mà nó không phải là khách hàng của chúng ta. Trừ khi chúng ta làm một cái chuỗi cửa hàng thì chúng ta mới chạy cả Hà Nội như thế. Còn đây chúng ta chỉ có một cửa hàng ở đâu đó thôi, thì chúng ta chạy ở trong một cái vị trí bán kính nhất định, chứ không thể chạy sang tận bên Gia Lâm. Không thể có khách ở tận Gia Lâm mà sang bên Cầu Giấy mà để ăn sáng hay là để uống cà phê được.
Đấy, cho nên chúng ta dùng bán kính để chúng ta hạn chế lại. Đa số thì chúng ta chọn địa điểm hoặc là vị trí tỉnh chẳng hạn. Thì trong cái phần này mình cũng giới thiệu thêm cho các bạn để các bạn hiểu thôi. Còn đây thì mình sẽ bỏ qua phần này. Thì đến đây, đến vị trí này tôi chạy riêng Nam Định, tôi bấm New. Đến phần ngôn ngữ này thì các bạn sẽ để tiếng Anh và tiếng Việt cho mình. Các bạn bấm New. Ngân sách thì sao? Vừa nãy chúng ta chọn 400.000 rồi thì chúng ta để OK. Đặt giá thầu. Phần này là cái phần quan trọng. Và phần này là một trong các cái phần khó nhất. Bình thường Google nó chơi tối đa hóa lần nhấp, tối đa hóa chuyển đổi. Tức là nó sẽ trong cái trường hợp này chúng ta để tối đa hóa lần nhấp thì nó có cái lợi là chúng ta có nhanh chóng có nhiều lần nhấp mà chả biết lần nhấp đấy nó có trở thành khách hàng của mình không, nhưng chúng ta sẽ có nhiều lần nhấp là chắc chắn, mà quảng cáo của chúng ta rất có thể lên top 1. Đấy là cái điều chắc chắn. Tuy nhiên cái giá mà chúng ta bỏ cho một click ấy, là nó cũng cao, vì đây thuộc cái nhóm là đấu thầu tự động. Đây là thuộc cái nhóm đấu thầu tự động. Và nhiều trường hợp thì Google nó bắt buộc chúng ta phải chơi cái hình thức này. Gần đây Google bắt buộc chúng ta phải chơi hình thức này. Mặc dù hình thức này nó đắt hơn, nhưng về lâu về dài thì nó lại rẻ hơn. Về lâu về dài nó sẽ rẻ hơn, nhưng mới đầu nó rất là đắt. Ai mà chạy kiên trì thì sẽ thấy cái mức này nó sẽ rẻ. Tuy nhiên mình sẽ khuyên các bạn là không chạy tối đa hóa chuyển đổi. Tới đây là các bạn bấm theo đây thì nó sẽ ra là đặt mức thầu cho mỗi lần nhấp. Đây là CPC thủ công nhé. Thì đến đây các bạn sẽ bấm vào thay đổi chiến lược giá thầu. Các bạn bấm vào đây và các bạn nhấp vào cái ô lượt chuyển đổi. Các bạn ấn vào cái lượt nhấp. Và đến đây các bạn nhấp vào đặt hạn mức cho giá thầu, giá tối đa mỗi lần nhấp. Đấy, các bạn nhấp vào đây. Thì đây nó sẽ chuyển sang cho các bạn ở cái gọi là CPC thủ công. Thì các bạn sẽ hiểu được cái bản chất của các việc đấu giá, nó thuận lợi sau này cho các bạn. Ở đây tôi để 15.000 và tôi new. Những cái phần dưới này ta cứ để mặc định nhé. Cái chỗ địa chỉ IP này thì cái phần này rất là quan trọng. Anh em nào mà sau này chạy nâng cao thì các bạn sẽ tìm hiểu về cái chỗ này sau nhé. Thế là cơ bản là chúng ta đã đi hết cái phần cài đặt. Thì ban đầu một cái quảng cáo, một cái chiến dịch quảng cáo cơ bản thì các bạn cài đặt, chỉnh sửa trong phần cài đặt bấy nhiêu thôi. Còn sau này các bạn chạy tối ưu sâu thì nó sẽ có một số vấn đề chúng ta cần chỉnh sửa thêm. Còn bây giờ ta thoát ra ngoài thì các bạn đầu tiên các bạn lại vào cái phần đối tượng để các bạn chỉnh sửa lại thêm cái phần đối tượng. Thì cái phân khúc đối tượng thì nó có các cái phân khúc đối tượng để ta chỉnh sửa như thế nào. Tức là trong này ta cần chỉnh thêm ở cái phân khúc đối tượng ở độ tuổi. Đây, độ tuổi đây ạ. Đây ta bấm xuống hiển thị bảng. Thì trong này nó có các cái phân khúc đối tượng. Ví dụ ở đây mình chỉ nhắm tới cái đối tượng từ 18 đến 64 tuổi. Còn lại 65 tuổi trở lên thì mình có thể là loại bỏ, hoặc là cái đối tượng không xác định, mình chả biết cái đối tượng đấy là đâu. Thì sau khi các bạn nhấp vào đây và các bạn chọn thì các bạn ấn vào chỉnh sửa thì nó có cái nút gọi là loại trừ. Cái nút là loại trừ nhé, loại trừ khỏi nhóm quảng cáo. Hoặc bằng cách khác nữa, nếu các bạn không loại trừ thì ở đây nó có cái mức gọi là chỉnh sửa giá thầu. Đấy, có thể các bạn giảm. Ví dụ ở cái đối tượng 65 tuổi trở lên, người ta già rồi, người ta cũng không có mức độ người ta xem về các cái kỹ thuật của internet nữa ấy, thì người ta chỉ xem các phần khác thì mình giảm cái phần này đi. Đấy, bằng cách là mình giảm, hoặc là mình để ở đây ví dụ như 100%.
Đấy, các bạn để 100% chẳng hạn, đấy là nó sẽ giảm đi. Đấy, nó giảm đi. Tại vì đây là mình loại trừ rồi, cho nên là nó không cho mình chỉnh đây nữa. Đấy, xong cái phần độ tuổi. Còn cái phần loại trừ chiến dịch thì vào một buổi khác mình chia sẻ thêm về cái phần phân khúc loại trừ này. Và tiếp theo đến giới tính. Đấy, giới tính cũng tương tự như vậy, mình chỉ chọn nam và nữ thôi. Còn cái vấn đề gọi là cái nhóm gọi là không xác định thì mình cũng chả biết cái nhóm này là đâu, thì mình cũng loại trừ ra khỏi chiến dịch quảng cáo của chúng ta. Đấy là tất cả các phần này gọi là về cái phần phân khúc đối tượng, thì các bạn để sơ qua như vậy. Và tiếp tục các bạn quay sang cái phần bên này, các bạn quay lại ví dụ như cái vị trí của các bạn. Đấy. Vào đây các bạn vẫn có thể thay đổi vị trí được. Ngoài kia mình đã cài đặt rồi. Ví dụ đây tôi vừa nãy tôi chạy cái chiến dịch này, nó là chạy về chủ yếu là chạy trong tỉnh Nam Định, mà bây giờ mình muốn chỉnh sửa lại thì vẫn ở chỉnh sửa được trong khu vực này nhé. Đây, các bạn có thể nhấp vào đây chỉnh sửa và các bạn nhập thêm vị trí. Và tiếp tục là nịch quảng cáo. Nịch quảng cáo ở đây các bạn có thể cho quảng cáo chạy, ví dụ đây nó để mặc định là chạy tất cả các ngày trong tuần. Đấy, chạy suốt ngày đêm. Đây, quảng cáo của bạn đủ điều kiện để hiển thị mọi lúc. Đấy. Giả sử như bạn muốn chạy ở một cái khung giờ cố định nào đó, ví dụ chạy ban ngày chẳng hạn, thì bạn bấm vào sửa này. Bạn có thể để ở cái mức giờ ví dụ như là chạy từ 6 giờ sáng đến 12 giờ đêm. Ví dụ bạn sửa ở đây đều được hết. Ví dụ như là 6 giờ. Đây, khung 6 giờ này đến 12 giờ đêm. Đến 23 giờ. 23 giờ 45. Đó, các bạn để ở mức thời gian này. Còn đêm về sáng thì không ai xem, người ta bấm lưu. Đấy, thế là nó có các cái ngày chạy cho mình. Và tương tự như vậy, có thể là các bạn có thể thay đổi chạy, ví dụ như từ 6 giờ tối đến 6 giờ sáng, 6 giờ sáng, 6 giờ tối cũng được. Đó. Và tiếp theo, các bạn bấm vào cái chữ thiết bị này, vào một thiết bị này, các bạn chọn, ví dụ đây là ở trong này nó có máy tính, điện thoại di động, thì các bạn có thể là ví dụ như là trường hợp máy tính bảng này thì ít khi có thể là người ta xem để chuyển đổi sang khách hàng mình, thì các bạn có thể bấm vào chỉnh sửa. Một là các bạn đây, các bạn có thể thay đổi giá thầu. Một là các bạn giảm 100%, hai là có thể các bạn giảm 50%, tùy các bạn. Ở đây tôi sẽ giảm 100%. Đấy, tức là không cho cái máy tính bảng này một đồng nào cả. Và tiếp theo là cái điều chỉnh giá thầu. Tại cái quảng cáo mình nó chưa chạy cho nên là nó chưa có mức giá thầu ở đây. Nếu nó chạy rồi thì mình sẽ vào cái mục này để mình chỉnh sửa lại cái giá thầu. Đấy, cho các bạn. Đấy thì cơ bản một cái chiến dịch, tạo ra một cái chiến dịch để chạy quảng cáo thì trước mắt các bạn phải cài đặt được tới bước này. Đấy. Còn tới đây là từ đầu buổi đến giờ, từ đầu video đến giờ coi như là mình cùng các bạn là chưa có bật quảng cáo nhé, chưa nói gì đến tối ưu quảng cáo, chưa nói gì. Thì sau cái bước này là sẽ đến cái bước là chúng ta vào quảng cáo trực tiếp và chúng ta sẽ tối ưu hóa tất cả các cái từ khóa ở trong quảng cáo. Thì đến một cái video sau mình sẽ chia sẻ tiếp cho các bạn để vào để chỉnh sửa và tối ưu cái quảng cáo như thế nào để cho nó hoàn chỉnh lại cái cho một chiến dịch quảng cáo nó chạy. Tối ưu cho nó chạy đạt được kết quả cao nhất. Thì video hôm nay tới đây thì cũng mình xin tạm dừng và mến chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các cái video sau. Bye bye.